có nói là chúng ta hãy là một chuyên gia về sản phẩm và không cần phải như tôi là tiến sĩ Chang thì mới có đủ các thông tin về sản phẩm. Đó, và các chị nói như vậy rất là đúng. But what I do want you to sort of remember is the reason why we spend so much investment in doing this kind of research and scientific studies is to make sure that these products actually work. Nhưng mà có một điều rất là mong quý anh chị mình nhớ, tại sao công ty lại đầu tư nhiều vào nghiên cứu khoa học và các nghiên cứu khác như vậy? Đó là tại vì muốn đảm bảo là những sản phẩm này phải thực sự có hiệu quả cho người dùng. Really, seriously, personally, I want to make sure that our products, whether it's Chia 90 or any other products, when you tell people about these products, they will never ever embarrass you. Một cái điều rất quan trọng đó là tôi mong rằng không chỉ là TD90 mà còn tất cả các sản phẩm của Nuskin, khi ta chia sẻ cho ai đó về sản phẩm của công ty thì chúng ta sẽ không bao giờ bị mất thể diện hay là phải xấu hổ vì sản phẩm nó không như mình nói. Right, because even if they don't wish to use the products, and even if they don't wish to join you in your business, whatever it is, right? You are still going to see these people, right? And you must be able to look them in the eye and say, okay, fine, you know, this is your prerogative that you won't want to look at these products and so on, but they won't embarrass you when they take it, or if they take it. Tại vì nếu như mà trong trường hợp những người bạn bè hoặc là khách hàng tiềm năng của mình không dùng sản phẩm hoặc là chưa quyết định đồng hành của mình thì cũng không sao, mà tại vì chúng ta vẫn còn gặp họ, đúng không ạ? Mình muốn là vẫn còn có thể nhìn trực diện vào mắt họ và nói rằng là không sao, đó là quyết định của quý anh chị, nhưng mà đây là cái hành trình của tôi, kết quả của tôi, và khi mà họ có quyết định dùng chẳng hạn thì cái sản phẩm này nó không làm cho mình mất uy tín hay là mất thể diện. Fundamentally, Nuskin, this is very strange, which I've learned. I've been with Nuskin 24 years now, right? What I've learned, the most important thing is that you are Nuskin. All right? You are Nuskin. You are not just our salespeople. You are not just outside the company, right? In fact, I would say I work for all of you. Và 24 năm cùng với Nuskin, tôi học một điều rất là cốt lõi, đó là quý anh chị mình ở đây chính là Nuskin. Mình không đơn thuần là những người bán hàng, và mình không phải là tới đây làm việc cho Nuskin, đúng không ạ? Nếu mà nói đúng ra thì tôi là ở đây để làm việc cho các anh chị. So if it's your company, I would imagine that you should own those products. You cannot walk away from them, right? You have to be, you are responsible for those products. Cho nên là coi như đây là công ty của mình, đúng không ạ? Và rất là mong chúng ta có cái tính đó là làm chủ sở hữu những sản phẩm này. Mình đâu có thể nào đơn thuần là bỏ rơi nó đâu. Cho nên là chúng ta cần có trách nhiệm khi mà dùng và trải nghiệm sản phẩm. And I agree with one of the leaders who told you, right? You don't have to be me and sort of know every single product in Nuskin. We have over 400. Và rất là đồng tình với một lãnh đạo kinh doanh mà để nói đó. Quý anh chị không cần phải là tôi và biết mọi thứ về mọi sản phẩm, vì công ty mình có tới hơn 400 sản phẩm. We've built an incredible portfolio of products, both in skincare and also in nutrition. Chúng tôi đã xây dựng một cái danh mục sản phẩm rất tuyệt vời ở cả mảng dưỡng da và mảng dinh dưỡng. So in Nuskin, you get a sense that Nuskin is unique because which company can you think of in our space that is equally strong in skin and in the rest of the body? Và vì vậy Nuskin mình có một cái vị thế rất là độc đáo của anh chị. Trong cái lĩnh vực về sức khỏe và sắc đẹp của mình, chúng ta không nghĩ được một công ty nào khác mà làm được cái điều tương tự không ạ? Các sản phẩm về da thì có chất lượng cao, và tương tự như vậy các sản phẩm về phần còn lại của cơ thể chất lượng cũng cao. Okay, in Vietnam, for example, right? Herbalife is very popular. Ví dụ như là ở Việt Nam đi, một cái công ty bắt đầu bằng chữ H thì cũng rất là phổ biến và nhiều người dùng. I hope this group here tonight and all those people there, over there, right? You guys gonna make us more popular than Herbalife one day. Và rất là hy vọng các quý anh chị lãnh đạo trên toàn lãnh thổ Việt Nam mình rồi trên thế giới, tất cả là các quý anh chị là đối tác của Nuskin Việt Nam, một ngày nào đó sẽ đưa công ty chúng ta lên số 1 trên thị trường Việt Nam ạ. Promise? Chúng ta hứa điều này với tôi được không ạ? Hứa điều này không ạ? So,
But my point is, Herbalife is good and so on, but only they're good in nutrition, right? They only have one good category. In New Skin, we have two good categories. Và như vậy công ty bạn họ cũng làm sản phẩm rất là tốt, rất là thành công, nhưng mà chỉ ở trong một mảng, đó là dinh dưỡng thôi ạ. Và chúng ta làm tốt cả hai mảng dinh dưỡng và dưỡng da luôn. And that has allowed us to create this new concept, this new vision, if you will, of that we're going to call empower me. Và điều đó đã cho phép chúng tôi tạo ra một khái niệm, một tầm nhìn mới gọi là trao quyền cho tôi, empower me. And what is empower me now, right? Empower me fundamentally, when you look at it, is the ability of all of us in New Skin to integrate both beauty and wellness together. Và trao quyền cho tôi thật ra là gì ạ? Về bản chất đó là tất cả chúng ta tại New Skin đây có cái khả năng đó là có thể tích hợp được cả các giải pháp về sắc đẹp và giải pháp về sức khỏe cùng với nhau. And one of the big reasons why we can do that is what I just told you. Because we have skincare products, very good skincare products, and also good nutrition products. Và một trong những lý do chúng ta làm được điều đó chính là lý do tôi vừa nói với cô anh chị, đúng không ạ? Chúng ta có những sản phẩm dưỡng da rất chất lượng và những sản phẩm dinh dưỡng cũng rất chất lượng. So that is the first building block we have to use to build empower me. Vậy thì đó là cái yếu tố nền tảng đầu tiên để xây dựng lên chiến lược trao quyền cho tôi. So all the science that you do, right? I'm trained as a scientist, and you have heard some of the other scientists too. We have over 75 scientists in New Skin. Vậy thì tất cả những công trình nghiên cứu khoa học của công ty mình, tôi cũng là một người khoa học gia và chúng ta đã nghe về các khoa học gia của công ty rồi. Chúng ta có tới 75 khoa học gia của công ty. So without boasting, our science is very good in New Skin. Và trong hầu hết các lĩnh vực thì các khoa học gia tại New Skin của chúng ta đều có năng lực cực kỳ cao. So remember this though, okay? Every time we launch a product, I know sometimes the products you don't like. Chúng ta nhớ một điều này ạ, mỗi khi chúng tôi cho ra mắt một sản phẩm mới, tôi biết là đôi khi những sản phẩm mới đó chưa chắc bên phía các anh chị là đối tác chúng ta thích nó lắm. Now, it is not my fault. Nhưng mà không phải lỗi của tôi đâu. Don't blame me. Đừng đổ lỗi cho tôi nha quý anh chị. Blame all the other scientists. Mấy anh chị đổ lỗi cho 74 ông khoa học gia còn lại á. If you like the product, Còn nếu quý anh chị mà thích cái sản phẩm mới đó and you use it right, it's all because of me. mà dùng mà khoái là nhờ một mình tôi hết nha quý anh chị. But seriously, what I'm trying to tell you is that when you say you're doing science, it's just not one person. Okay? It's the whole team that is together that produce the product. I'm just speaking on behalf of all of them. Và nói vui vậy thôi, thì tôi muốn chia sẻ rằng khi nói rằng là công ty chúng ta nghiên cứu khoa học, nó không phải là công việc của một người đâu ạ, nó là cả một đội nhóm, một tập thể, và ở đây tôi chỉ đang đại diện thay mặt họ chia sẻ với quý anh chị thôi. Right. So these are the scientists that we have, right? Đây chính là những khoa học gia chúng ta đang được cùng đồng hành tại New Skin của chúng ta. But somewhere over here, you will see some of the scientists that are not employed by New Skin. They are actually academic university professors. Dạ, một vài các khoa học gia ở phía bên tay phải màn hình của anh chị thực ra không phải là nhân viên của New Skin, mà họ là các giáo sư đang làm nghiên cứu và dạy học ở các trường đại học. And we need those professors to tell us honestly whether we are doing the right science. Và chúng tôi cần những cái ban cố vấn như vậy để nói chúng tôi biết là nói một cách rất thật lòng là chúng tôi có đang làm khoa học một cách đúng cách hay không. Because sometimes, you know, when we are sitting together, all our scientists in New Skin, and we talk, we convince each other it's very good. You know, we think we are doing the right thing and all that. We need an independent review of what we think is good is actually real. Và cho nên là bởi vì thông thường khi mà các khoa học gia của New Skin ngồi trong nhà với nhau thì đôi khi thuyết phục nhau là chúng ta đang làm đúng và đang làm rất tốt, nhưng không, ở đây có một ban cố vấn độc lập để họ luôn luôn nói rất thật lòng để biết là chúng ta có thực sự làm đúng đắn hay không. So this is our so-called scientific advisory board. Và đó là lý do vì sao công ty mình có một ban cố vấn về khoa học, chính là các quý anh chị khoa học gia ở đây. This used to be sometimes long time ago. Some of them are our professors, so we don't pay them.
Một số cái khoa học gia ở đây đó, lâu lắm rồi, hồi xưa là thầy cô giáo dạy chúng tôi ở trường đại học, nên chúng tôi mời làm việc miễn phí luôn, không có trả thù lao cho họ. We keep on telling them, our leaders, they say no money. Chúng tôi nói với họ là mấy lãnh đạo kinh doanh cứ nói là không có tiền. We do it too much, 42% payout. Cho nên là thôi ráng làm miễn phí đi rồi từ từ tính. Okay, in order to do this science, obviously, we need to have labs, right? Laboratories. So this would be at least two. That's in China. The top one is in Utah. Thế thì để chúng ta làm nghiên cứu khoa học thì phải có phòng thí nghiệm khoa học. Thì đây là ít nhất là 2 cái phòng thí nghiệm khoa học chính. Ở phía dưới đó là ở Trung Quốc và ở trên đầu màn hình đó là ở Utah ở Mỹ. And I'm very afraid when one of these leaders sitting there next to her, when she comes and visit in Provo, she's a troublemaker. Và tôi rất là sợ tại vì có một lãnh đạo kinh doanh ngồi ở đây, chị Thị Trinh đó với anh chị. Mỗi lần tới Provo thăm là rắc rối to. Because she's also a scientist. Tại vì chị cũng là một khoa học gia nữa. She asks very hard questions. Chị đặt mấy câu hỏi khó thiệt là khó luôn. When I see her coming, I go for lunch. Mỗi lần thấy chị Thị Trinh tới thăm là tới giờ tôi đi ăn trưa rồi, tôi đi vắng. But she's absolutely, she has, obviously, what I'm saying, she has visited Provo and seen the labs there. Nói đùa để quý anh chị hiểu là không phải hình 3D đâu quý anh chị. Có chị Thị Trinh và rất nhiều lãnh đạo kinh doanh khác đã tới thăm phòng nghiên cứu khoa học của công ty mình bằng xương bằng thịt ở Provo ở Mỹ rồi. And I love it when our Vietnamese new skin leaders come and visit. I know they're in the building because I can smell fur all the way to my office. Và tôi rất là thích mỗi lần mà các lãnh đạo kinh doanh người Việt Nam tới thăm phòng nghiên cứu khoa học vô một cái là biết đoàn Việt Nam tới, tại vì vô một cái là mùi phở nó bay tuốt lên văn phòng luôn. Mùi phở nó bay từ dưới lên trên luôn. I guess we're so hungry. Ở Việt Nam nổi tiếng quá Mọi người đói bụng quá trời quá đất. Yeah. So this is our science. Việt Nam I'm là not hay giving phá you bánh all mì things tiếng I này. can spend here, and maybe you've heard about our 6S process, how we select the best ingredients, how we standardize, you know, how to make sure that they're safe, and so on. But when you take all that science together, what does it really mean? Thế thì đây là cái quy trình nghiên cứu khoa học của chúng tôi. Chắc là quý anh chị nghe nhiều về khoa học rồi đúng không ạ? Rồi chúng ta biết là ở công ty có quy trình 6S, lựa chọn như thế nào, chuẩn hóa ra làm sao. Nhưng mà rất là nhiều yếu tố vậy. Cuối cùng cộng lại thì khoa học nó thực sự có ý nghĩa là gì ạ? Yeah, the only thing it means to me is that that's the only way I know how to give you a guarantee that our products are safe and effective based on scientific evidence. Thì cái khoa học tại Nuskin đối với cá nhân tôi có ý nghĩa là gì ạ? Là tất cả những quy trình này, ngặt nghèo này là để tôi biết rằng là tôi có thể đảm bảo sản phẩm của chúng ta an toàn và hiệu quả khi đưa đến tay của anh chị. It's far cheaper for many companies to say our products are great and we are also science-based. Có rất là nhiều công ty ngoài kia một cách đơn giản họ chỉ cần công bố đúng không ạ? Chỉ cần nói là sản phẩm chúng tôi rất tuyệt vời và cũng dựa trên khoa học nữa. Nói không như thế thì rẻ hơn rất là nhiều. And then when you ask them, well, how are you doing your science? Oh, we don't do our science. We contract everything out. Xong rồi mình hỏi họ là vậy bên anh nghiên cứu khoa học sao? Họ nói không, bên tôi không có nghiên cứu khoa học, chúng tôi ký hợp đồng outsource người bên ngoài người ta làm hết. Do you have any scientists? Oh, we have one. Thế bên công ty anh có khoa học gia không? Có một người. In the morning or during the daytime, he wears a white coat. Buổi sáng đó, thì anh khoa học gia đó là ảnh mặc áo blue trắng. And in the evening, he changes it to a brown coat to clean the floor. Xong rồi tới tối đó cái ảnh thay áo blue trắng thành áo nâu. Xong rồi tiền đó cái đi lau sàn nhà, làm lau công luôn với anh chị. So, you know, science is not something you can talk easy, frankly, right? I can stand here the whole night and tell you how great I am, how great New Skin is, and so on. But it's a personal philosophy and approach. It's the New Skin commitment. When we say something, we do something. Nhưng mà nếu chúng ta là khoa học và chúng ta nói bằng miệng thì rất là dễ đúng không ạ? Bây giờ tôi có thể đứng đây cả đêm, tôi nói về khoa học, nói ở tôi giỏi như thế nào, công ty mình giỏi như thế nào. Nhưng mà không ạ, đối với Nuskin khoa học nó là một cam kết cũng như là một triết lý. Khi mà công ty nói là sẽ làm gì đó thì công ty thực sự sẽ làm điều đó. By no means we are perfect, okay? We do make mistakes and everything. But at the heart of it is that commitment. It's a commitment to all of you because once again I come down to that statement, right? New Skin is your company.
Và lẽ đương nhiên điều đó không có nghĩa là chúng tôi hoàn hảo, đúng không ạ? Chúng tôi cũng phải có rất là nhiều lỗi lầm hoặc là những cái sai lầm khi mà đi nghiên cứu khoa học. Nhưng mà cái quan trọng nhất trong trái tim của mọi thứ mà New Skin làm đó là cam kết với quý anh chị. Bởi vì cuối cùng lại thì đây là công ty của quý anh chị. Yeah. And all this doing science and all that, we have to demonstrate. I told you about the professors that advise us on whether our science is correct. We also publish our scientific studies to share with other scientists around the world to check and see whether our scientific studies are properly done. Và vậy thì cái việc nghiên cứu khoa học của công ty là phải được minh chứng. Và nãy tôi có chia sẻ chúng ta có ban cố vấn độc lập đều là các giáo sư khoa học ở các trường đại học, họ kiểm tra chúng tôi. Rồi bên cạnh đó chúng tôi còn chia sẻ các kết quả, các cái phương pháp nghiên cứu cho rất là nhiều các tổ chức, các thể chế khắp nơi trên toàn thế giới để mọi người cùng xem xét với chúng tôi. Yeah. So we have patents to protect our products. Chúng tôi có các bằng sáng chế bảo vệ sản phẩm của mình. So this is about age law. And this is about the book. Somebody sneak in here and sign that book. And thank you for reading it, the book called The Aging Myth. It's really to answer this question. As we get old, do we have to get sick very quickly? Thì cái khoa học công ty mình chính là khoa học age lock. Và vừa nãy có một vài quý anh chị lên nhờ tôi ký sách thì rất là cảm ơn quý anh chị đã đọc cái quyển sách của tôi, Bí mật về tuổi tác. Thì khoa học age lock để trả lời một câu hỏi đó là khi chúng ta bắt đầu có tuổi, bắt đầu già đi thì chúng ta có nhất thiết phải bệnh tật và sức khỏe của mình có nhất thiết phải mất đi một cách nhanh chóng hay không? So I know we cannot stop time, right? I mean, I've been up here for about 10 minutes or so, and it's already 10 minutes ago. I cannot bring back those 10 minutes, right? But during that aging process, as we get older, we should be able to keep you healthy for much longer. Vậy thì chúng ta không thể ngưng thời gian, đúng không ạ? Nãy giờ tôi lên đây 10 phút đồng hồ đã qua rồi, tôi không có đem lại đây được. Nhưng mà trong cái quá trình 10 phút chúng ta cùng nhau già đi đó, thì khoa học có khả năng nào làm chúng ta trẻ trung hơn, khỏe mạnh hơn, lâu dài hơn? And that's why we develop the products that we call age lock products. Và đó là lý do vì sao chúng tôi phát triển ra các sản phẩm gọi là sản phẩm age lock. And that's because our research on the genes, on the genetic basis of aging has allowed us to influence those genes. Và đó là bởi vì những nghiên cứu về gen của chúng tôi, về cái nền tảng về mã gen và liên quan đến lão hóa đã cho phép chúng tôi làm ra được những sản phẩm đó. Yeah. So, in English, I hope my translator can help me on this one. Usually, when I bring it all together again, I like to say that our age lock products, or in general, whether it's skin or whether it's nutritional supplements, our products are really trying to help you to die healthy one day. Và một câu rất quan trọng mà bác nhờ Phương phải dịch chính xác, đó là rất là mong các sản phẩm age lock của công ty, cho dù là dưỡng da hay là dinh dưỡng, thì đều có thể làm sao giúp chúng ta một ngày nào đó sẽ ra đi đăng xuất khỏi trái đất, nhưng mà ra đi một cách khỏe mạnh. So my wish, okay, if you will, what do you mean by die healthy? They're two opposite words. They are never used together, right? What I mean is one day we're all going to die, and one day we're going to have a funeral, right? And then at that funeral, all our friends and whoever will come and visit and look at the body, right? And then they're all going to say, whoa, I want to look like him or her. Ý tôi nói ra đi một cách khỏe mạnh là sao ạ? Tất cả chúng ta một ngày nào đó sẽ đều phải ra đi. Và rồi tất cả chúng ta sẽ có đám lễ, đúng không ạ? Rồi mọi người sẽ tới chia buồn các kiểu. Mọi người sẽ tới là tại vì bên Tây tới thì họ sẽ nhìn mình nằm ở trong cái hòm, và người ta sẽ nói là trời ơi, nó bốc tôi ra đi, tôi cũng muốn cái body của mình phải giống như cái này. Đó là ra đi, mặc đi. That would be the signal. In other words, your quality of life was very good until your time of death. Who doesn't want that? Và đó cũng là một dấu hiệu cho thấy là gì ạ? Là chất lượng cuộc sống của mình đã rất là cao cho đến cái thời điểm mình ra đi. Thì ai trên thế giới này mà không muốn điều đó? So it's not about how long you live. Cho nên mấu chốt không phải là mình sống bao lâu đấy gì. It's all about how well you live. Mà mấu chốt đó là mình sống khỏe mạnh, mình sống tốt đẹp như thế nào. It's not about all the money. You are all going to be so successful in New Skin, and you can't enjoy it
Chứ nó không phải là đôi khi chúng ta rất là thành công ở trong kinh doanh, đôi khi là doanh số lớn, thu nhập lớn, nhưng mà rồi cuối cùng mình không tận hưởng được cuộc sống của mình. And that's why I'm sort of really am inspired by all of you, because I know every time you're successful, I know somebody somewhere is using the products and actually getting good benefits from those products. Cho nên là tôi luôn được truyền cảm hứng từ quý anh chị đây rất là nhiều. Tại vì mỗi lần quý anh chị mình ở đây thành công, tôi biết là ai đó ngoài kia đang dùng sản phẩm và đang nhận được những cái giá trị và những lợi ích rất là tuyệt vời từ sản phẩm. And the reason why age lock, which once again to remind you is about the genes, why it's so powerful is because it goes and influences the first step in the aging process. Và lý do vì sao công nghệ age lock có sức mạnh lớn như vậy dựa trên cái khoa học về gen đó, là tại vì nó tác động được đến cái bước đầu tiên trong toàn bộ quá trình lão hóa. No other company has the knowledge to be able to intervene or influence at that early step. Và không có một công ty nào khác trên thế giới này có cái khoa học hay là có cái kiến thức để mà can thiệp và tác động ở cái bước sớm đầu tiên giống như mình. Yeah, it's all about the genes. Whether you like it or not, you are all influenced by genetic activity that's happening right now in your body. Mỗi người chúng ta là đều chịu rất nhiều tác động từ gen của mình. Cho dù mình thích hay là không thích, tất cả chúng ta đều đang chịu tác động từ các cái hoạt động của gen trong cơ thể mình ngay bây giờ. Right. Nothing happens in the body without some genes being turned on and be active. Và không có một cái cơ chế sinh học nào trong cơ thể chúng ta có thể diễn ra nếu như chúng ta không có khả năng bật những cái gen đó lên và để nó năng động và nó có thể hoạt động được. And this is the biggest breakthrough that we have, is the fact that now I can measure all the gene activity in the body using that gene chip. Và đây là cái đột phá khoa học lớn nhất của công ty chúng ta. Đó là bây giờ dùng con chip về gen thì có thể đo lường được toàn bộ hoạt động của gen trong cơ thể của một người thông qua con chip này. You notice your computer, your iPhone, right? It's a fact that without that chip, the computer chip inside in your phone, and you cannot, the phone doesn't work. Thế thì máy tính của mình cũng vậy, điện thoại của mình cũng vậy, tất cả mọi thiết bị của chúng ta là đều cần một con chip nó vận hành. Không có con chip đó là không có gì nó chạy được. It's the same thing. This chip actually helps us to understand the genetic basis of aging. Thì ở đây là con chip về gen này là giúp chúng tôi hiểu cái nền tảng về gen trong cơ thể con người. Yeah, I won't go into this too much, but just focus on the left panel. That is the activity of thousands of genes. Và tôi sẽ không đi quá sâu vào khoa học, nhưng mà nếu quý anh chị nhìn một cái cột hình bên tay trái, đó là cái biểu đồ về hoạt động của hàng ngàn cái gen. That is a picture that I can get from the blood of a young person, young healthy person. Khi mà tôi lấy một cái mẫu máu của một người trưởng thành khỏe mạnh, dùng con chip đó scan ra thì ra được cái hình này. And that is what I want to copy with our products. Và rồi thông qua sản phẩm của công ty mình thì cũng muốn làm sao tái hiện lại một cái hình tương tự. When you take the product into your body. Đặc biệt là khi mình dùng các sản phẩm dinh dưỡng vào trong cơ thể của mình thì làm sao để cái hình gen mình nó giống như vậy. So how do our scientists do it? Our scientists look at different ingredients. Thế thì các khoa học gia của chúng tôi làm như thế nào ạ? Đầu tiên là họ xem xét các nguyên liệu thành phần khác nhau. And then we choose which picture is very close to the young one. Mỗi một cái nguyên liệu thành phần nó tác động đến, nó tạo ra một cái hình ảnh của hoạt động gen như trên màn hình. Rồi họ coi cái hình nào giống với lại cái hình của hoạt động gen trẻ nhất thì họ chọn. Obviously, if you look at, I highlight the one ingredient 4. Thì ví dụ như ở đây các khoa học gia người ta thử nghiệm với 4 nguyên liệu khác nhau, chúng ta thấy rằng là nguyên liệu số 4 chẳng hạn là tạo ra cái hình nó gần giống với hình bên kia nhất. And that's the one we choose and blend it with other ingredients to reach the final product. Thế thì chúng tôi mới chọn cái nguyên liệu số 4 đó rồi pha trộn nó với nhiều nguyên liệu thành phần khác để ra sản phẩm cuối cùng chúng ta dùng. So, pretty close, right? Khá là gần giống nhau đúng không ạ? Khá là gần giống nhau. So it's not cheap. That's why I'm saying not many companies will do it, because it's not cheap. For example, just H-Lock alone, we have already spent more than $200 million over the last 10 years. Nghiên cứu khoa học thì nó không thể nào rẻ tiền được quý anh chị, cho nên tôi mới nói là rất nhiều công ty ngoài kia họ không nghiên cứu khoa học. Riêng với công nghệ H-Lock không mà chúng tôi đã tiêu tốn và đầu tư 200 triệu đô la Mỹ để nghiên cứu rồi. Yeah, those 75 scientists or whatever. I mean, we have to give them money to feed them, right? Và 75 khoa học gia làm việc cho công ty New Skin, mình phải có lương thưởng, mình phải một ngày 3 bữa chứ để họ nghiên cứu khoa học cho công ty mình chứ. So all this, remember all this. This takes
H-Lock take many years to develop and mature and become a proprietary technology to develop our products in new skin. Và vậy thì khoa học A-Shop đã cần rất là nhiều năm để trưởng thành chín chắn rồi trở thành một công nghệ độc quyền của công ty Nuskin. And Chia 90 is probably one of the best examples of how we have applied H-Lock technology to develop that system. Và TR90 chính là cái ví dụ hay nhất, tốt nhất cho thấy là chúng tôi đã áp dụng khoa học A-Shop như thế nào để làm ra một hệ thống sản phẩm. Okay, so you've got great product. I'm coming back to the Empower Me now and giving you some proof or some scientific evidence that we really have great product, right? Now, how do I help you to see whether you can create a personalized regimen of products for each person? Để chúng ta quay lại với câu chuyện là trao quyền cho tôi. Chúng tôi đã chia sẻ về những sản phẩm tuyệt vời và chia sẻ về một vài minh chứng khoa học làm nền tảng cho sản phẩm tuyệt vời đó. Bây giờ chúng ta cùng nhau xem là làm sao công ty có thể giúp cho quý anh chị mình tạo ra những cái quy trình sử dụng sản phẩm mà được thiết kế dành riêng cho từng người, cá nhân hóa. And that's why we are going to spend up to $500 million to develop another piece of the building block, and that is in technology. Và cái yếu tố thứ hai ở đây bên cạnh cái khoa học chính là cái công nghệ, và trong những năm tới đây công ty sẽ đầu tư đâu đó lên đến 500 triệu đô la Mỹ để xây dựng nên công nghệ này. We have a pretty good set of devices now, and we are putting sensors into those devices so we can get more data as you use it. Và hiện nay thì công ty đã có một bộ rất là nhiều các thiết bị chăm sóc cá nhân rất là tốt rồi, nhưng bây giờ công ty còn đang tích hợp thêm các cảm biến và cảm ứng vào trong các thiết bị đó để khi chúng ta sử dụng thì nó thu thập thêm được các dữ liệu cho công ty. Yeah. And we can use that database, that collection of data, and combine it with product data, the H-Lock database, to put it into this Empower Me. Và sau đó thì chúng tôi sẽ dùng các cái dữ liệu thu thập được từ người dùng thực tế, kết hợp nó với các cái dữ liệu về gen của H-Lock và sẽ ra các sản phẩm thế hệ mới của trao quyền cho tôi. We also have a lot of information on how consumers use our product. When do they use it? How many times they use it? What day do they use it? Và chúng tôi cũng thu thập được rất là nhiều dữ liệu về cách mà người tiêu dùng đang dùng các sản phẩm của chúng ta. Họ dùng vào lúc nào, dùng vào ngày thứ mấy trong tuần, một tuần hay một ngày dùng bao nhiêu lần. So that's another database that we have. Thì đó là thêm một cơ sở dữ liệu thứ ba khác mà hiện nay công ty đã xây dựng nên. How many of you have heard of AI? Bao nhiêu quý chị đây đã nghe về trí tuệ nhân tạo AI ạ? Yeah, many of you, right? If you're not, it's an English word that stands for artificial intelligence. Và rất là nhiều quý anh chị nghe rồi, nếu mà lỡ mà chưa nghe thì AI đó chính là trí tuệ nhân tạo. But really when you ask, how does a computer or a machine develop artificial intelligence? It needs data. Vậy thì có thể chúng ta tò mò làm sao một cái máy hoặc là một cái máy tính mà có thể phát triển được trí tuệ, trí thông minh riêng giống như con người ạ, thì nó phát triển dựa trên dữ liệu. It's not very different from a human being. Your brain has to get data to get more intelligent. Thì nó cũng không khác gì với con người mình đâu ạ. Não của mình để mà nó thông minh hơn, có trí tuệ cao hơn là liên tục phải thu thập và thêm dữ liệu mới. That's why you went to school, or we all went to school. Cho nên là tất cả chúng ta mới đi học 20 mấy năm trời. I never studied it, that's why I'm not so clever. Tôi hồi xưa là không học gì luôn, cho nên là tính ra tôi cũng không có thông minh lắm. No. In university, it is very interesting, right? All my girl classmates will sit in front, taking all notes, right? And all the boys will usually sit back and going, right? While the professor is talking. Hồi xưa tôi đi học đại học đó quý anh chị, là hàng đầu bao giờ cũng là các bạn nữ ngồi ghi chép cực kỳ chăm chỉ luôn. Còn các bạn nam bao gồm tôi là lúc nào cũng ngồi hàng sau cùng, là ngồi một đó, trong lúc giáo sư dưới đang nói chuyện. Ladies are always better at taking notes. So when exam always come, I panic. So I go and beg all my female classmates to borrow their notes to study. Tức là các bạn nữ là ghi chép rất là xịn quý anh chị. Mỗi lần đi thi là tôi lo lắng là tôi chạy tới tôi xin cầu van xin cầu khẩn với bạn nữ cho tôi mượn ghi chép, bây giờ tôi học.
It's an actual miracle how I managed to graduate from it. Phải nói là một sự kỳ diệu luôn, vậy mà tôi cũng tốt nghiệp đại học được không hiểu sao. But anyway, the point is, everything, whether human or machine, you need to feed it data to get it clever. And that's why in New Skin with Empower Me, we have many types of databases that we can feed. Nhưng mà nói Yeah, go ahead. I'm sorry. Yeah. Nhưng mà nó tóm lại thì cho dù là máy móc hay là con người thì trí não cũng phải được cung cấp và thêm vào rất là nhiều dữ liệu. Cho nên là tại Nuskin chúng tôi có rất là nhiều cơ sở dữ liệu để chúng tôi đưa cho các cái hệ thống trí tuệ nhân tạo của mình. Soon you will see, because you all have an iPhone and all, we have an app that's called Vera. Và rất sớm thôi quý anh chị mình sẽ được trải nghiệm, bởi vì là tất cả chúng ta đều có điện thoại di động đúng không ạ? Sẽ có một cái ứng dụng của công ty gọi là ứng dụng Vera. Yeah, and it will give you, when you answer some questions and all that, and after using some of the products, it will do a personalized recommendation. Và sau khi chúng ta vào cái ứng dụng đó, chúng ta trả lời một vài câu hỏi rồi chúng ta dùng sản phẩm, ứng dụng đó nó thu thập được dữ liệu thì rất là nhanh chóng thôi sẽ bắt đầu đưa ra các khuyến nghị dành riêng được đo đi nóng dày. Ở chỗ này là cái chỗ phòng học It's not perfect yet, and you're going to sometimes get frustrated using it and so on. But that's the vision we're going to build, and I'm very confident this Vera is going to be, you know, the center of all we do in New Skin. Và ứng dụng Vera thì nó cũng chưa hoàn hảo, nó cũng đang tiếp tục phát triển. Tôi biết đôi khi với anh chị mình dùng cũng chưa phải là hài lòng hoàn toàn, nhưng mà cái tầm nhìn đó là ứng dụng Vera, cái trí tuệ nhân tạo này sẽ là cái trung tâm của mọi sản phẩm trong tương lai của Nuskin. So I hope you're seeing. This is what I mean when I say we are integrating beauty and wellness together, right? And now we have this technology, we can really bring it all and put it into the palm of your hand. Cho nên đây là lý do vì sao tôi nói là công ty chúng ta đang tích hợp sức khỏe và sắc đẹp vào cùng với nhau. Và bây giờ với ứng dụng trí tuệ nhân tạo này thì là đem tất cả mọi thứ đặt vào trong lòng bàn tay của mỗi quý anh chị mình. It will get better, I know, and it will be so good. I hope you'll be spending more time doing this than doing Facebook. Và tôi biết là bây giờ nó sẽ còn có thể tốt hơn nữa, và tôi biết rất sớm thôi Vera sẽ thành một ứng dụng mà nó hay tới mức là cả ngày mình dành thời gian mình chơi Vera còn nhiều hơn mình chơi các nền tảng xã hội khác. What is this? Không biết đây là slide gì. That's the one that put out so that I won't go to jail. Đấy là cái slide nói chung phải để vào đấy, để lỡ có việc gì thì tôi không có phải mặc áo Juventus. Okay, so we're going to talk about this new product that you're going to get. Pretty exciting, 6 to 12 months from now. Once we get it registered in Vietnam, I'm sure you'll have it. Chúng ta bây giờ sẽ nói về sản phẩm mới trong vòng đó khoảng 6 đến 12 tháng nữa. Đăng ký xong ở Việt Nam là quý anh chị mình sẽ có sản phẩm này. So you know we are the number one beauty device company in the world now, right? Chắc là quý anh chị đều biết rồi, chúng ta bây giờ là công ty về thiết bị làm đẹp tại nhà số 1 toàn thế giới, đúng không ạ? Globally, we are 6 years running, we are number one. 6 năm liên tiếp toàn cầu mình đều đạt được danh hiệu này quý anh chị. And we have learned a lot how to develop and design devices. Và thông qua đó chúng tôi đã học được rất nhiều kinh nghiệm làm sao để phát triển và thiết kế các thiết bị thông minh. But there's one device that I wanted to do that I feel that we could not achieve, and I've been thinking about this idea for over 20 years now. Nhưng mà có một thiết bị tôi rất là muốn thiết kế ra mà tôi luôn cảm thấy là bất khả thi, không làm nổi, mà tôi cứ nghĩ hoài về cái thiết bị này tới bây giờ là hơn 12 năm rồi. So far, all our devices, if you will, if you look at it, apart from I guess biophotonic scanner is also a device. But so far, most of our treatment devices, if you will, are really beauty. Và nếu mà chúng ta nhìn vào phần lớn các cái thiết bị của công ty trừ cái máy scan S3 ra, đúng không ạ? Thì phần lớn thiết bị của công ty trước giờ đều là thiết bị về làm đẹp, về sắc đẹp. But I've always felt that when you do something on your skin, there must be something that will also influence the rest of the body. Nhưng mà tôi luôn cảm thấy một điều là gì ạ? Khi chúng ta chạy các thiết bị lên làn da của mình đó, thì cái tác động nó không chỉ là da đâu, nó còn tác động lên rất nhiều phần khác trong cơ thể của mình nữa. So now, with the combination of our device knowledge, our IT knowledge, and then our product knowledge,
we are now able to develop this integrated beauty and wellness device that is called a Well Spa. Và bây giờ với cái kiến thức của chúng tôi trong cái ngành về thiết bị này, về công nghệ này, thì bây giờ cuối cùng đã tạo ra được cái thiết bị mà tích hợp cả sắc đẹp lẫn sức khỏe, gọi là Well Spa. Right? So let me tell you something about this. This is actually quite magical. Thế để tôi bật mí về Well Spa, spa sức khỏe của anh chị, phải nói là hơi vi diệu đấy. So I don't know all these slides, it's too long. Let me go. I don't even know what it is relative. Mấy slide này dài quá, để qua. It's all good. Why do you always use white people? Sao trên này mấy anh chị da trắng không vậy? The market is very big, no doubt, right? You all know these devices is very big, it's growing every time. So I don't need to convince you that there won't be any interest in it. So this device affects a particular system in the body that's called the lymphatic system. Oh no. That wasn't This how? Okay. lymphatic system trong tiếng Việt. Hệ bạch huyết, được không? Chiếc máy này tác động đến một cái hệ thống rất quan trọng trong cơ thể của mình, đó là hệ bạch huyết. You got it? Have you translated yet? Yep. Okay. So you got it. Everybody got it? Everybody understand? Yeah, hệ bạch huyết, mình nghe hệ bạch huyết rồi, mọi người hiểu hết chưa ạ? Because I want all of you to become scientists. Bởi vì sau hôm nay là mấy anh chị mình phải thành khoa học gia hết nha mấy anh chị. Alright. So there are two systems in the body. We all know about the blood system, right? Thế chúng ta là trong cơ thể của mình có hai cái hệ thống lớn. Thì cái hệ thống đầu tiên đó là hệ thống máu của mình, hệ hồng cầu. How does the blood move throughout the body? Thế thì máu di chuyển trong cơ thể của mình như thế nào? Theo cách nào? Như thế nào? Máu di chuyển trong cơ thể của mình như thế nào? Ask Theo your cách mom. nào ạ? Sếp phụ huynh có biết không ạ? Phụ huynh không biết. Phụ huynh vợ sinh học giống con gái. How does blood move? Tim là from the heart. The heart, right? It's the heart. Your heart stop when you have a heart attack, you die, right? Đây là nhờ trái tim của mình đúng không ạ? Tim bơm máu, cái tim bây giờ mà ngưng bơm cái là mình bay đúng không ạ? The heart is very important. But what is the heart? The heart is a pump. Thế thì trái tim nó rất là quan trọng, nhưng mà trái tim thực tế nó là cái gì? Nó là cái thiết bị để nó bơm chứ gì đâu đâu ạ? Thiết bị bơm. It's very simple. The heart is a pump. It keeps on pumping. It never stops pumping. Rất đơn giản ạ, nó là một thiết bị bơm và nó cứ bơm hoài, nó không bao giờ nó ngừng bơm máu. So whether you're sitting down, or whether you're lying down, or whether you're scolding your children, right? Your heart keeps on pumping blood to keep you functioning. Thế là cho dù là mình đang ngồi hay mình đang nằm hay mình đang la mắng con cái, mình có làm gì đi nữa thì tim mình vẫn tiếp tục bơm máu để mình tiếp tục có thể sống và vận hành. No problem. Blood can move. But this other system, the lymphatic system, has no pump. Thế thì là cái hệ hồng cầu của chúng ta như vậy là ổn rồi, tại vì là máu có thể di chuyển được khắp nơi. Nhưng mà cái hệ thống thứ hai, cái hệ bạch huyết đó thì không có thiết bị bơm nào hết. And the liquid inside, which is called lymph, that liquid still has to move. Và cái chất lỏng ở trong cái hệ bạch huyết đó, là cái bạch huyết đó thì vẫn phải được di chuyển khắp nơi trong cơ thể của chúng ta. How does it move? Thế thì làm sao để di chuyển được đây ạ? It moves by muscle contracting. Và nó di chuyển thật ra là nhờ cơ bắp của mình. Cơ bắp của mình khi mà co giãn. That's why when you go on a long flight and you sit down in the flight and you take off your shoes, you cannot put your feet back into your shoes after 6 hours, right? Và đó là lý do vì sao các anh chị mình bay đường dài đó, lên máy bay xong mình cởi giày ra mình để qua một bên đó, là sau 6 tiếng đồng hồ bay xuống là không nhét chân vô lại giày của mình được nữa. Because it's swollen. Bởi vì chân mình nó phù lên rồi. Because the lymph cannot move back out because you're not contracting your leg muscle. Tại vì mình ngồi một chỗ, cơ chân của mình không có co giãn, thế là bạch huyết nó không có đi ngược lên phía trên này của mình được. And this lymphatic system gets weaker and weaker as you get older. Và cái hệ bạch huyết này chúng ta càng có tuổi, càng già đi thì nó càng yếu đi. Okay. So, fortunately, when I was looking at this, I noticed that this lymphatic system is very close to the skin. Nhưng mà có một điều rất may mắn của anh chị, khi mà tôi nghiên cứu thì tôi thấy là cái hệ bạch huyết này nó lại nằm rất là gần da của mình. Yeah.
So if I'm moving the skin, I'm moving the muscle, I'm therefore moving the limb. Vậy thì nếu như mà tôi làm cho cái da, tôi làm da chuyển động thì coi như là cơ bắp mình đang chuyển động rồi, và nhờ đó bạch huyết cũng có thể di chuyển được trong cơ thể của mình. So finally, we got a device that can also make you beautiful, but can also make you healthier. Cho nên là cuối cùng chúng tôi đã phát triển được một cái thiết bị không chỉ làm cho mình đẹp lên mà còn giúp cho mình khỏe lên. Because moving that fluid helps you to purify your body. Tại vì khi chúng ta giúp cho bạch huyết nó di chuyển được trong cơ thể của mình, nó lưu chuyển được một cách là hài hòa đó, thì sẽ giúp thanh lọc được cơ thể của mình. And that is because your body, every time it function, right, every day, it's not 100% efficient. It will produce natural toxic metabolites. Tại vì là khi mà cơ thể chúng ta mỗi ngày chúng ta sống, chúng ta hoạt động thì không có 100% hiệu quả được đâu ạ. Nó sẽ luôn tạo ra các cái chất thải mà có độc, các cái độc tố sau khi chúng ta trải qua quá trình trao đổi chất. So you don't notice it, right? You say, toxic, whatever. What happens when your kidneys don't work? Có thể là mình không để ý điều này, cho nên nãy giờ mình nghe tôi nói mình bảo là chắc là chém gió thôi. Nhưng bây giờ tôi hỏi quý anh chị này, nếu mà thận của mình nó không hoạt động thì chuyện gì xảy ra? What does the doctor say? The doctor said you must go for kidney dialysis. Thì lúc đó là bác sĩ bắt mình phải làm gì ạ? Bác sĩ mình bắt mình phải đi lọc thận. And what does the kidney dialysis do? Và khi mình đi lọc thận thì cái quy trình lọc thận đấy là nó làm gì ạ? It takes all the blood in your body and move it into a machine to purify it. Lấy toàn bộ máu trong cơ thể của mình đưa vào trong một cái máy đó thanh lọc làm sạch máu. Right? Or else you die. Sau đó đưa ngược trở lại, tại vì nếu không làm vậy là mình bye bye luôn. Because of those toxic metabolites. Tại vì là trải qua quá trình trao đổi chất đó, chuyển hóa đó là ra rất nhiều độc tố trong cơ thể. So that is the very extreme case, right? And part of this whole system, the first, again, like H-Lock, the first step is this lymphatic system. Thì đó là một cái ví dụ cực đoan để mình có thể hình dung ra được. Đấy thì toàn một cái hệ thống nãy giờ tôi mô tả cái bước đầu tiên giống như là với công nghệ H-Lock vậy đó. Bước đầu tiên chính là hệ bạch huyết. So these nodules, on the device are specially designed to make sure it has constant contact with the skin and inside the muscle too. Thế thì là cái phần dùng để massage làn da của mình trên cái chiếc máy Brow Spa này đã được cái bề mặt thiết kế rất là độc đáo để chú tâm làm sao làm gì ạ? Nó liên tục tiếp xúc với làn da của mình và liên tục giúp cho làn da của mình chuyển động. It's a clever device because we have sensors that when it's not touching the skin, it will be, and you want to make sure that the user will go back to touch the skin again. Và đây là một thiết bị thông minh tại vì là có cảm biến ở trong đó. Ví dụ người dùng đang dùng chưa có chính xác và bề mặt nó chưa tiếp xúc với làn da của mình thì nó sẽ phát ra tiếng pip và nó ngưng chạy, và để người dùng biết đưa vào phải tiếp xúc chạm vào làn da thì nó mới chạy tiếp. So number 2 is the electrical technology that when this one is used with the gel, so together the electrical technology will also help to stimulate the skin and the muscle. Thế thì đó là cái đầu tiên, đó là cái bề mặt thiết kế rất là đặc sắc, và thứ hai đó là cái công nghệ về dòng vi điện, và khi mà dùng chung với cái gel đi cùng với cái máy Brow Spa này thì cũng sẽ giúp để mà kích thích làn da của chúng ta. Yeah. So those are the two combinations we have, and also the third one is when you rub, right, with the special design, it's actually you're massaging, isn't it? Thế thì cái yếu tố thứ ba ở đây là khi ta dùng cái máy này nó chạy lên làn da của mình, thật ra là chúng ta đang massage làn da của mình, đúng không ạ? Yeah. So when you are massaging, it's really good because most people who have gone for surgery, the doctor will recommend you go for what they call lymphatic massage. Và việc massage cơ thể thực ra rất là tốt quý anh chị. Hầu hết những người mà đã trải qua phẫu thuật thì sau đó bác sĩ đều khuyến nghị là nên đi trong cái từ đó gọi là massage cái hệ bạch huyết của mình. So that's also will help you. These are the consumables, these are the gel, because in order to conduct the current, the electrical current, you need to have a gel between the skin and the device.
Bên cạnh đó chúng ta có các cái gel dùng chung với máy, thì trên màn hình quý anh chị đang thấy là vì để dẫn được dòng vi điện đi vào trong da của mình thì cần có cái lớp gel nằm giữa cái bề mặt máy và cái làn da của mình. Okay, this guy is supposed to remind me to say something. This is the first time, frankly, I think all the men and guys in here should be interested in this device. Tôi nhìn cái hình ảnh này trên màn hình tôi mới nhớ ra một điều phải nói ngay. Tôi nghĩ đây là cái lần đầu tiên mà tất cả các quý anh ở đây, các quý anh nam giới đó là nên quan tâm và trải nghiệm cái máy Well Spa này. This device should be used either before you exercise, any sport, doesn't matter, to relax your muscle, or to use it after you finish your sport. Và chúng ta nên dùng cái thiết bị này hoặc là trước khi mình đi tập thể dục, mình chơi bất kỳ môn thể thao nào cũng vậy, để cái cơ mình nó thư giãn ra, hoặc là sau khi mình đi chơi thể thao thì cũng có thể dùng thiết bị này. Right? Because you notice after every sporting event, what does an athlete do? He goes and lies on a table and he has a professional massage, right? Để chúng ta để thấy là gì ạ? Các vận động viên thể thao chuyên nghiệp mỗi lần thi đấu xong thì họ làm gì ạ? Họ lên một cái bàn họ nằm và có một người chuyên gia massage cho họ. So this is not just a woman device. Thế nên đây không phải là một thiết bị mà chỉ dành riêng cho các chị em phụ nữ đâu ạ. So I think this should be every, those big, handsome, fit individual, they always have a bag, right? Gym bag is what you call it. They should have the device in the gym bag. Nên tôi đang tưởng tượng mấy anh mà cao to, đẹp trai, 6 múi đi đâu cũng xách cái túi bự bự đi tập gym đó các anh chị. Là trong mỗi cái túi gym đó là nên có một thiết bị này. So good, right? So Rất là hợp lý đúng không ạ? you can go and recruit. This is connected to the phone through a special feature on Vira when we launch it, and it will help you how to use the device properly. For example, if you use the device on your leg, you have to move it up towards your chest, okay? But if you use it around the arm or neck area, going round is okay. Thì thiết bị này không chỉ thông minh mà còn được kết nối với cái điện thoại của mình thông qua cái ứng dụng Vera. Cái ứng dụng Vera này là trí tuệ nhân tạo sẽ hướng dẫn mình cách dùng thiết bị đúng cách. Ví dụ chúng ta chạy thiết bị trên chân thì phải đi từ hướng chân chạy ngược lên ngực của mình. Nhưng mà nếu chúng ta chạy thiết bị ở trên phần cổ và phần vai thì lại phải đi vòng tròn. Thì những cái này chúng ta không cần nhớ hết mà cái Vera sẽ hướng dẫn chúng ta. I thought I have some pictures, but I don't want to. We have done all the scientific studies, and we can show cellulite. You know what cellulite is? Yes. Oh, the skin looks much smoother after using the device. Và có một vài cái nghiên cứu khoa học ở đây thì không có cái slide, nhưng mà chúng tôi đã làm nghiên cứu và đã có thể chứng minh bằng các cái kết quả luôn. Đó là sau khi dùng thiết bị này thì cái bề mặt da mà có thể trước đó là có rất là nhiều phân tử mỡ đó các anh chị, nó làm da mình hay bị sần lên như vỏ cam thì sau khi dùng thiết bị này thì cải thiện lên rất là nhiều. Now you're all Chia 90 experts, right? And you should keep on doing that product. Is there any connection between this Well Spa and Chia 90? Thế thì ở đây hầu hết quý anh chị mình là chuyên gia TR90 đúng không ạ? Và chúng ta nên tiếp tục tập trung vào TR90. Nhưng mà mình có nhìn thấy được cái mối dây liên kết nào giữa Well Spa và TR90 không ạ? Oh yes. Có không ạ? Có kết nối như thế nào ạ? How is it connected? Kết nối như thế nào ạ? Kết nói rằng là trong TR90 thì giúp cho build các cơ của mình thêm khỏe và săn chắc. Chính vì vậy mà sẽ giúp cho hệ bạch huyết của mình tốt hơn. Cũng như là trong Well Spa thì sẽ cũng tác động vào cái việc hệ bạch huyết của mình. Chính vì vậy mà trong Well Spa và TR90 có sự liên kết với nhau ạ. Okay. By improving the lymphatic system, what does it do that the Chia 90 is doing? Khi mà cải thiện cái hệ bạch huyết của mình thì nó làm được cái việc gì mà TR90 cũng đang làm? Dạ, nếu mà giải quyết được cái hệ bạch huyết của mình tốt thì sẽ giúp cho các cơ của mình sẽ khỏe hơn và chắc chắn hơn. Chính vì vậy nó sẽ đốt mỡ tốt hơn ạ. Not so bad. Very good. Thank you. Okay. Now I'll give you one more. When you use Chia 90, what happens?
the fat tissue start dissolving or getting smaller, right? Tôi chỉ thêm cho quý anh chị một mối liên kết nữa. Khi mà ta dùng TR90 đó thì cái mô mỡ của mình nó xảy ra chuyện gì à? Nó bắt đầu nó tan ra hoặc là nó nhỏ đi, đúng không ạ? Yeah. The muscle, like she said, is getting stronger, no doubt, right? The mass is increasing, but the fat tissue, when it gets reduced, the fat has to go somewhere. Thế thì cơ nó mạnh lên giống như chị nói là đúng rồi. Nhưng mà bây giờ mô mỡ nó tan ra, nó nhỏ đi thì những cái mà tan rã ra và phân hủy ra đó nó phải đi đâu đấy chứ, đúng không ạ? So fat is being released from the tissue, and the first place it goes is into the lymphatic system. Thế thì cơ của mình cơ bắp của mình là đang, hoặc mô của mình là đang nhả các cái mỡ ra, các cái tế bào mỡ ra, và cái nơi đầu tiên tế bào mỡ đi đó là nó đi vào hệ bạch huyết. So the lymphatic system is a very good removal system of the fat that's being released. Cho nên là hệ bạch huyết lại chính là một cái hệ thống mà có thể đào thải, loại bỏ đi những cái tế bào mỡ mà cơ thể mình đang thải ra. In fact, that's the reason why we think it's happening. It's because of the smooth cellulite. Because cellulite is due to fat tissue. Cho nên đó là lý do vì sao mà hồi nãy tôi chia sẻ là cái làn da của mình đó hồi xưa mà sần như vỏ cam do có quá nhiều mô mỡ đó, thì bây giờ nó mềm hơn, nó mịn hơn, thì đó là bởi vì các tế bào mỡ đã được loại bỏ đi nhờ vào hệ bạch huyết. So, really, I'm pretty excited about this device. And it's, there might be some other devices in the market, but there's not one has been so scientifically studied and tested. Và chắc là tôi nghĩ rằng trên thị trường cũng sẽ có thiết bị này thiết bị kia thôi, nhưng mà tôi không nghĩ rằng có thiết bị nào mà lại được nghiên cứu khoa học và rồi thí nghiệm và chứng minh bằng khoa học một cách công phu như là thiết bị của mình. Alright, I think, okay, I'm going to stop here. And so you got WellSpa, Empower Me, integrating beauty and wellness. This is the latest device. And really, coming back to the business side of things, right? Sometimes New Skin is said, oh, don't do New Skin because it's old company, 40 years old. It cannot really do anything anymore, right? But I think that's wrong to think of New Skin that way. New Skin is actually a company that keeps on renewing itself every 2 to 3 years. Bây giờ tôi nói một chút xíu về cái khía cạnh kinh doanh đi. Giống như một số người có thể nói với chúng ta là tôi đừng hợp tác với Nu Skin tại vì công ty cũ quá rồi, 40 mấy năm rồi, làm sao mà còn cái cơ hội gì nữa. Nhưng mà tôi nghĩ rằng là cái gì đó là chưa chính xác, đúng không ạ? Nu Skin là một công ty mà cứ 2 đến 3 năm thì lại làm mới bản thân mình một lần. Because soon, today I did not talk too much, but soon, next year, 40th anniversary of Nu Skin, we are also going to talk about DNA analysis. Và hôm nay thì không có thời gian để chia sẻ sâu với quý anh chị, nhưng mà năm sau khi mà kỷ niệm 40 năm thành lập công ty Nu Skin mình thì chúng tôi sẽ bật mí thêm về các cái công nghệ phân tích DNA mới. There's another type of information that we can put in Empower Me to make it even cleverer, right? Và đó là lại thêm một cái tệp dữ liệu rất là độc đáo khác nữa mà chúng tôi có thể đưa vào cái chiến lược trao quyền cho tôi và giúp cho tất cả thiết bị chúng ta ngày một thông minh và trí tuệ cao hơn. Okay, well, thank you for listening. Hopefully, I give you some information that helps you to sort of really think about Nu Skin as a really exciting opportunity. COVID is done. Everything is back to normal. Chia 90 is working really well. Whoa, we are going. Vâng, vậy là cảm ơn tất cả chúng ta đã lắng nghe ngày hôm nay. Rất hy vọng là thông tin đã hữu ích và giúp cho quý anh chị thấy rằng đây là một thời cơ và một cơ hội rất là tuyệt vời của Nu Skin. Cảm ơn quý anh chị.